Và bản nhạc vừa chấm dứt, ông Trump bước vào bục để mà bắt đầu bài diễn thuyết. Với cách đứng là hơi nghiêng nghiêng một tí, rất là quen thuộc của ông. Đám đông đang reo hò USA để lấy tinh thần. Thật là một cái đám đông. Thật là một cái đám đông. Họ rất là cứng rắn, họ từ Georgia. Tôi muốn chào một lời chào đặc biệt tới Georgia. Rất là nhiều cái hứng khởi ở đây. Nhiều cái hào hứng ở đây. Có vẻ như chúng ta đang làm rất là tốt ở đây. Tôi rất là vui vẻ quay lại đây. Những người làm việc rất chăm chỉ, hãnh diện. Chúng ta sẽ lấy lại đất nước của chúng ta và làm nó ngược lại rất nhanh. Georgia đã bị một cơn bão lớn. South Carolina cũng bị. Virginia, Alabama. Rất là nhiều những cơn bão. Tôi tưởng đâu là tiêu đùng rồi. Chúng tôi yêu những người ở đây. Tôi đã hy vọng là họ đã lo lắng cho những cái đất nước của ông Trump tốt hơn. Chúng ta thông cảm với những người đã mất căn nhà của họ. Những người dân ở Georgia rất là cứng rắn. Chúng ta quay lại mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Chúng ta cảm ơn ông thống đốc về những cái việc ông ấy làm. Thượng đế chúc lành cho mọi người. Bây giờ thì các phiếu bầu qua thư bắt đầu. Tôi đang nghe rất nhiều những cái điều tốt. Những con số rất là lớn. Những con số kỷ lục. Nếu mà có cái lá thư bầu thì hãy gửi lại ngay nhé. Trong vòng 21 ngày tới, hãy ra để mà bầu. Chúng ta không thể mất cái đất nước này. Nếu mà chúng ta không thành công thì chúng ta sẽ mất cái đất nước này đó. Tôi ở trong một cái sứ mạng mà phải cứu lại cái đất nước mà đã bị bọn lũng đoạn nó làm hỏng. $500,000 cho một bức tranh. Thật là không có đúng. Great guy. Stand up, Byron. Big star. Barry, he's gonna be a big star, this guy. Ông này sẽ trở thành ngôi sao sáng đó. Ông ấy đã là cái ngôi sao sáng rồi. Đưa lại cho quý vị, cho các bạn cái đất nước mà quý vị tin vào. Dưới cái thời bà Kamala Harris thì đời sống của người Hoa Kỳ đã đi xuống, rơi xuống, nhưng mà đi xuống. Kể cả cái kế hoạch cấp cứu của họ chả có kế hoạch gì cả. Ít tiền đi, xe thì xấu đi. Thành phố thì không an toàn, còn bọn di dân bất hợp pháp thì tràn vào. Kelly nói rằng là thật là thảm hại quá vậy.
3 tuần từ tối nay, 3 tuần từ tối nay, nhân dân Georgia sẽ chấm dứt chế độ của Kamala Harris. Và chúng ta sẽ đi vào cái thời kỳ vàng son của Hoa Kỳ với những cái sự thành công. Sẽ là cái thời kỳ vàng son. Tôi muốn nói đề cập tới ông Elon Musk. We were with the folks and they were going, sir, we need Starlink. I said, what the hell is Starlink? Bữa trước tôi tới đây thì có mấy người nói là chúng tôi cần Starlink. Tôi nói Starlink là cái quái gì? Lúc đó thì ở nhiều nơi trong có nói North Carolina không có được cái thông tin gì cả, truyền thông gì cả, bị cắt sóng á, lúc mà bão á. Và mọi người có thấy cái hỏa tiễn mà hạ xuống hôm qua không? Và lúc đó khi tôi nói chuyện thì ông Elon Musk đang nói chuyện trên phone. Và tôi coi trên truyền hình thì trời ơi, một cái tên lửa nó to như là cái tòa nhà nó hạ xuống. Tôi nói đợi cái phone đó, tôi đang coi cái trên truyền hình nó đang có cái gì nè. Ông đang muốn nói tới mà cái phi thuyền bắn lên rồi rơi xuống ngay cái bệ phóng của ông Elon Musk vừa qua. Nó chết rồi, cái này tiêu rồi, nó sẽ đụng vô cái dàn phóng và nó sẽ đổ ngã. Đổ giống như là bạn đánh thắng cái thằng đối thủ của bạn vậy đó nha, Jerry. Và nó xuống và nó nghiêng, tôi thấy nó nghiêng quá. Và bùm một cái. Và tôi nói trời ơi, tuyệt vời quá. We're leading everybody, so they hold on forever. They would have held on for Doug. They would have held on for an hour, but I just totally forgot because I've never seen anything like this. So Elon, I said, Elon, could you do me a favor? Starlink, yes. What would you like about it? I said they need hundreds. Tôi có nói với Elon là sao ông có thể làm giúp một cái này không? Starlink đó, ông nói cần cái gì? Nói là họ cần internet tại vì mấy dây nó bị đứt hết trơn sau cái trận bão đó. Thank you for the Starlink. And I said, how the hell did you do that? Và ngay sau đó là nó xong. Tôi hỏi, ủa, làm cái quái gì mà làm lạ vậy? He's different. No, he's different. And I said, Elon, I don't know what Starlink is, but they like it. Tôi nói, Alan, tôi chả biết Starlink là cái quái gì nhưng mà người ta thích lắm. And I'll tell you what, it got here, and it was delayed once it got here. It was bad things happened, you know, that's happened with a lot of people. But they ultimately got it. And I said, how does it compare to the lines? They said it's better. And I mean, the guy just is a fantastic guy. So we want to thank him for his big endorsement. And he really. Và tôi muốn cảm ơn Elon cho một cái sự ủng hộ lớn lao của anh ấy. Campaigning for me. Anh ấy đã gọi là đi ra để mà gọi là vận động cho tôi luôn. He's in Pennsylvania campaigning. Anh ấy ở Pennsylvania đang vận động cho tôi. In Butler, Pennsylvania, honoring Corey, the firefighter. Và chúng tôi cũng đã tới Butler để mà tưởng niệm cái người mà bị bắn chết. Và anh ấy đội luôn cầm một cái nón đen. Đội cái nón đen và anh ấy gọi là đó là MAGA, màu tối. Anh ấy thật là một người yêu nước, một người thông minh sáng láng. Tôi hỏi là Nga nó có làm được vậy không? No. NASA có thể làm được không? Không luôn. Anh ấy nói là chỉ có tôi làm được thôi. Thì tôi mới nói vậy thì tiếp tục đi em. Cảm ơn bạn Linda USA nãy giờ tặng
$20 super chat nha. You know, we got to protect our brilliant people. We got to remember that there aren't too many brilliant people around. Not too many, right, Marjorie? Marjorie knows better than anybody. There aren't too many. Oh, your lieutenant governor's right there. Look at this. We have big power. Có cả ông phó thống đốc ở kia kìa. With your vote, we will create millions of new, great-paying jobs. Wages will soar. Your taxes are going to fall. Với cái lá phiếu của các bạn, chúng ta sẽ tạo ra hàng triệu cái công việc mới với giá lương cao. America has lost its confidence. It's a terrible thing to say. I said it one time and I said, you know, it's actually true. But it's going to come back very quickly. America will be respected again. The American Nước Mỹ sẽ được tôn trọng trở lại. And you will be proud of the life and the future you are. Và các bạn sẽ được hãnh diện với cái tương lai của quý vị. Chúng ta không còn nghe về cái giấc mơ Mỹ nữa. Bố tôi đã từng nói là con phải sống cái giấc mơ Mỹ nha. Tôi hỏi ông ấy là giấc mơ Mỹ là cái gì? Là đây nè chứ đâu. I was saying yesterday, I could be on the waters of Monte Carlo. Tôi có nói ngày hôm qua tôi có thể đang ở sóng biển Monte Carlo. Nhưng mà tôi lựa chọn ở đây, ngay ở đây với các bạn. Chúng ta có một cái sứ mạng. Và chúng ta cũng không có lựa chọn nào khác. Có người hỏi tại sao tôi phải làm, tôi nói tại vì chúng ta không còn lựa chọn nào khác. Không có ai quan tâm. Thấy cái chúng ta đã làm chưa? Chúng ta làm được một số điều rồi đó. Trong cái lịch sử của đất nước chúng ta. Và chúng ta sẽ xoay chuyển nó trở lại nhanh chóng. Bà Kamala đã làm cho chúng ta trở thành đất nước thứ ba, thế giới thứ ba. Tôi không có biết là bà ấy đã không có đậu cái bar exam của bà ấy, cái cuộc thi luật sư á. Chúng ta sẽ trở thành một cái nước hùng cường mạnh mẽ nhất mà thế giới chưa từng thấy. 4 năm trước chúng ta đã từng được tôn trọng. Mà bây giờ thấy thành sao rồi? Hôm nay tôi có lên cái chỗ Bloomberg, cái đài Bloomberg. Tôi hỏi ông ấy là ai, họ nói là cái ông đó là cái người căm hay ghét ông dữ lắm á. Nhưng mà tôi thấy cái đó cũng là một cái phỏng vấn tốt. Chúng ta sẽ mang lại rất là nhiều những cái công ty quay trở lại đất nước chúng ta. Quay lại ngay cái tiểu bang Georgia này. Remember, I used to say we're winning too much. You're going to say to me, Marjorie's going to come with the lieutenant and Lieutenant Governor and Doug, and Kelly's going to be there. Got a lot of cash, I'll tell you. And Louder Milky's coming in with this beautiful family, and you're going to be begging me. You're going to be saying, please, sir, there are too many companies coming into Georgia, please, please. Các bạn sẽ nói rằng là trời ơi nhiều công ty quay trở lại Georgia quá, trời ơi là trời. Vui lòng đừng mang tới nữa, nhiều quá. Đó là cái tai hại của sự thắng, chúng ta thắng nhiều quá. Sẽ có quá nhiều công ty đổ vào đây. Chúng ta sẽ chiến thắng là cái nạn lạm phát, sẽ mang giá xuống, sẽ làm cho đất nước Hoa Kỳ coi như là rẻ trở lại, không có bị quá mắc nữa.
what do you think of inflation? She didn't know what Bà ấy khi mà trả lời phỏng vấn hỏi là nghĩ sao về lạm phát, bà cũng khờ khờ vậy, không có trả lời được. Bà ấy chả hiểu bà nói gì, bà chả biết bà nó phải nói gì. Kamala Harris has developed a policy. You know what her plan is called? I have no plan to fix it. That's what. Bà ấy nói rằng là bà ấy không có cái kế hoạch nào để mà giải quyết những cái vấn đề gì cả. On occasion, somebody will run and change one, like they'll be for the death penalty or not for the. She's changed 15 policies. No fracking, no this. Every single thing she's changed. Go back a year and a half and take a look. 15 policies. I've never seen anyone get away with one major change. The whole thing is different. She loves walls now. She loves walls. Bà ấy giờ đây thì lại khoái cái bức tường. She loves our police, but she was in charge of defund the police. Lúc giờ bà ấy nói thích cảnh sát, trong khi bà ấy chính là cái người mà cắt giảm ngân sách cảnh sát. Cái phong trào đó đó. Bà ấy là người lãnh đạo của cái phong trào cắt giảm ngân sách cảnh sát. Tất cả những cái nhóm cảnh sát ở trên quốc gia này ủng hộ tôi. Đó là lý do. Và rồi những cái biên phòng biên giới, tuần tra biên giới ra. Hàng ngàn người họ, và họ ủng hộ cho Trump. They were asked, did you ever get a call from anybody in Border Patrol? Yes. Did you ever call them back? No. They never. Bà ấy không bao giờ mà nói chuyện với họ, không bao giờ gọi lại họ. Not authority, nobody. They never spoke. And here we have the biggest travesty. I believe it's a bigger problem because of the murders and everything else coming into it. I believe, look, inflation and the economy are. Hãy nhìn cái kinh tế, lạm phát, đủ thứ kìa. But I really believe that the border and the illegal immigration and 21 million people, many of them criminals, is a bigger thing than inflation. Tôi tin rằng là cái vấn đề biên giới, vấn đề di dân bất hợp pháp với 21 triệu người vào đó là cái vấn đề còn lớn hơn cho cái lạm phát nữa. I put them sort of together, economy and inflation. I think they sort of belong together. What do you think? I think so. But I think the biggest thing is when you have 13,099 murderers, people that are 4 people that were ready to be executed. They said rather than executing them, we'll let them come into America. Hàng 19.000 mấy bọn gọi là tội phạm, họ thay vì là ngăn cản họ lại để đi vào đất nước Mỹ này. Họ giờ đi khắp các nước ở đất nước chúng ta rồi. They have, as they say, a short fuse. You don't want to get into a little tiny argument that for somebody else would be an argument for them. It's not good, right? It's not a good situation for you. No, we don't want them in this country. Chúng ta không muốn bọn đó trong đất nước của chúng ta. Phải trục xuất họ nhanh. Tôi nghĩ rằng cái đó còn lớn hơn là kinh tế nữa. Lớn hơn cả sự lạm phát luôn. Cái sự lạm phát đã làm cho mỗi gia đình mất đi ít nhất là 29.000 đô. Họ nghèo đi, đó là vì bà Kamala. Bà ấy là một nữ hoàng về San Francisco, if you go back 18, 19 years ago, was the number one city. It was the best city in the country. Now it's not even livable. Có nhiều nơi bây giờ không có đáng để mà sống nữa, không thể sống được nữa. Tôi có rất là nhiều những cái bất động sản nè. Because every time I say it, I depreciate the value of my property. Guys that would have said, I love that place you have, and I own on the water, the most gorgeous things right on the ocean. I always say, I have the ocean. Pebble Beach only has the bay. That's my it. And I never even need it because it's always full, but I have the ocean. Pebble Beach has the bay. The truth is, every time I speak this way, I hurt the value of my properties.
Tôi không có lo lắng về cái vấn đề những cái bất động sản của tôi. Tôi thấy cái vấn đề này quan trọng hơn. Ông thống đốc Gavin Newsom đó. Hãy nhìn thấy cái gì bà là làm ở San Francisco rồi giờ bà đi tranh cử tổng thống. Chúng ta sẽ không để cho cái chuyện đó xảy ra đối với nước Mỹ. Joe Biden and I are about to get rid of that tax bill, calling for a full repeal of President Trump's tax cuts. If Kamala Harris was elected president, there are many different tax policies which could cripple the economy, but the first thing she wants to do is allow these Trump đang chiếu những cái quảng cáo mà cho thấy bà ấy là luôn luôn tăng thuế chứ không có giảm thuế. Americans will face a hike. The Tax Foundation finding that a couple with 2 kids making $165,000 a year would have to pay over $2,400 more in taxes. Chúng ta phải trả thêm 24.000 cho cái thuế. Ông Joe và tôi sẽ xóa đi cái việc mà giảm thuế đó. Everything from a 70 to 80% tax rate. I think that's fantastic. We've got to increase the corporate tax rate. Part of that is going to be Sẽ tăng thuế của doanh nghiệp nữa. And also looking at estate taxes are going to have to go up. Và cũng như là thuế cho tiểu bang phải cần tăng lên. Chúng ta phải tăng thuế của doanh nghiệp. Just doesn't seem fair in any sense of the word. When the value of your home goes up, you pay higher taxes even if you don't sell your home. Your value of your home never moves the way the stock moves to say we're going to tax what you don't have. That's a sore point and it's a. Chúng tôi đã đánh thuế luôn cả những cái mà quý vị không có. I think it's part of the proposals of the campaign. Under my plan, there will also be a carbon fee. There has to be some connection between the fee and bad behaviors, and there has to be in that we have to monitor whether it's going to be passed on to consumers. But I'm going to tell you that should never be the reason not to actually put a fee, and in particular carbon fee. Tăng thêm những cái chi phí, kể cả cái chi phí carbon. News reports confirm Biden and Harris have weaponized the IRS to confiscate your tip money. Harris and Biden have literally unleashed the IRS to harass workers who receive tips. Bà Kamala Harris lại còn đưa cho sở thuế đi đánh thuế vào mấy cái tiền tip của quý vị nữa. Ông Trump mới là người đứng bên phía của các bạn. Khi mà chúng ta đưa cái đó lên thì tụi fake news á. Tôi có những người bạn xem những cái buổi như thế này nè. Hey, xin chào ở trên kia. But they watch. A friend of mine comes. He says, "You know, the only problem is when you put up the videos, they don't show it on television. You know why? Because they don't want to move the camera a little bit up. Tôi có nói, các bạn tôi nói là khi mà ông đưa ra những quảng cáo đó trong những cái buổi như thế này á, tụi truyền hình không có chiếu đâu. Nó chĩa lên chút xíu, thật là xấu hổ cho tụi nó. But some people think there are some people in the top. Can you put that woke military, put it up the master sergeant? Bây giờ mọi người có thể để lên cái quảng cáo về quân đội đó không? Pride Month, and actually, let's declare it a summer of pride. So you're a killer, sir. Yes. Cái quảng cáo này ý muốn nói là những người mà vào quân đội là phải là những người mạnh mẽ. Chứ không phải là những người mà theo kiểu như thế này. Hãy làm cho quân đội mạnh mẽ trở lại, vĩ đại trở lại.
So we won two beautiful, big, horrible in many ways, but we won two world wars with that attitude. Chúng ta đã thắng 2 cuộc chiến với cái thái độ như vậy, với cái tinh thần như vậy. Dưới thời ông Trump, sẽ có nhiều tiền hơn vào túi của quý vị. Nhiều tiền hơn các bạn tưởng tượng. Sẽ có cắt giảm thuế mạnh mẽ cho người lao động. Không thuế vào cái tiền tip, không vào thuế vào cái tiền phụ trội, làm phụ trội. Không thuế vào những cái quyền lợi xã hội của những người lớn tuổi. Đó là cái điều lớn đó. Và quý vị xứng đáng được cái điều đó. Hãy nhìn cái lạm phát của mấy năm qua kìa. Chúng ta đã đáng lý ra là sẽ không có cái cuộc chiến Nga với lại Ukraine. Sẽ không có lạm phát. Và không có sự xấu hổ ở Afghanistan. Và chúng ta đã không mất đi một cái căn cứ quân sự lớn nhất mà chúng ta phải để lại cho tụi Tàu. Thật là một cái thảm họa. Chúng ta có nhiều người bị đau đớn lắm. Thật là xấu hổ khi mà thấy những gì xảy ra với đất nước chúng ta ở biên giới. Gần 4 năm rồi, chúng ta phải lấy đất nước lại một cách nhanh chóng. Có phải là tuyệt vời khi mà không có một ông tổng thống, có một ông tổng thống mà không cần phải đọc mấy chữ không? She was talking about 32 days, Mr. Congressman. 32, she goes, and the election will be in 32 days. Bà ấy khi mà nói tới là cái cuộc tranh cử chỉ còn 32 ngày thì cái máy prompter của bà bị hư. Bà không biết nói gì nữa. 32 ngày thôi. I would have loved to, you know, it kicked back in. It's called a kickback. Like some people know a lot about a kickback. It's called a kickback. They know in this administration. But no, it's a kickback. It kicks back in. And it did kick back in just in time because she was about ready to eat the goat. Byron goes, yeah. This was, you know, when you do this, you have to have one ability. If the teleprompter goes, because it goes, I figured 5% of the time. It goes, it's gone. Các bạn phải có đủ khả năng chứ. Cái prompter này cũng khoảng 5% cái thời gian nó có thể bị hỏng. Đứng trước mặt cái đám cái đám thông tin giả hiệu đó. 5% là nó có thể bị mất, bị hỏng. Cái prompter đó, cái máy đọc chữ đó. Nếu mà không biết cách làm thì sẽ rồi có 50.000 người trước mặt và những cái báo chí đằng trước. Và gió thì thổi 40 dặm một giờ. Và khi nó nhúc nhích như vậy đâu có đọc được. Tôi nói không sao đâu. Và tôi vẫn đứng ở đó, gió thổi văng cái đó luôn. Và đứng đó một mình thôi. Why did he have to fix that damn teleprompter? Ông đang nói chuyện giỡn chơi về cái chuyện mà những cái lúc mà cái máy đọc chữ nó bị hư phải làm sao. I have one phobia. He's a very smart guy, very rich guy. He wants so much to be in politics. I said, "Do you have any problems?" Well,
I have a problem with, I have a phobia against public speaking. I said, don't go into politics. Ông nói có một người bạn nói là rất là sợ nói chuyện trước công chúng. Ông nói, cái tôi mới nói là đừng có như vậy thì đừng có vào chính trị. To crush inflation, we will quickly become energy independent and we will frack. Chúng ta sẽ trở thành một cái nước độc lập về năng lượng. Khoan dầu. Bà ấy thì không khoan. Bà ấy sẽ không khoan dầu ở Pennsylvania. Cả đời bà ấy nói rằng là không khoan dầu. Rồi giờ bà nói là bà đi sẽ khoan dầu, không có đâu. Chúng ta sẽ làm cho giá năng lượng xuống 50% trong vòng 12 tháng. Chúng ta là có số 1, Nga là số 2. Khi mà tôi rời chủ nhiệm sở thì chúng ta quá xa cao với họ so với họ. Rồi lúc đó chúng ta lại cũng có một cái bầu cử rất là tốt. Nhưng mà nó bị cái vấn đề và chúng ta sẽ không để cái vấn đề xảy ra nữa. Tôi sẽ ngưng cái chuyện mà bà Kamala Harris bắt buộc phải xài xe điện. Vấn đề là xe điện nó không có đi xa mà nó cũng mắc nữa. Trừ ra cái chuyện đó thì tôi thấy họ cái đó cũng rất là tuyệt. Chúng ta có xe điện, xe hai loại, xăng dầu và điện, rồi xe xăng dầu nữa. Và kể cả cái loại xe hydrogen là cái loại xe mà xe hơi nước. Nhưng mà xe đó mà nó nổ một phát thì chỉ có chết. Mà nó nổ một phát là ba má nhìn không ra. And she goes to the nearest tree, which is about 100 yards away, and she says, "No, it's only blood. There's nothing there." She says, "I can't tell." Nhìn không ra, nhận không ra. It's extraordinarily dangerous. Rất là nguy hiểm. Ngoài ra thì cái xe nó chạy tốt lắm. Tôi thì không nghĩ là nó sẽ an toàn như là cái xe chúng ta đã chạy. Chúng ta sẽ làm cho cái xe gọi là cái tiền mua xe, tiền lãi mua xe đó sẽ được trừ thuế. Tôi có những cái ông ở trên Wall Street hỏi là sao mà nghĩ ra được cái chuyện hay vậy. Sao mà nghĩ ra được cái gọi là tiền mượn tiền mua xe mà lại có thể được trừ thuế, hay vậy? Every company is going to come pouring back, but the interest deduction is so great. And I say it's like cái mà trừ thuế cho cái tiền lãi của mua xe thì rất là tuyệt vời. Thí dụ như cái câu chuyện về cái đồ kẹp giấy đó, nó đã được sáng chế ra từ lâu rồi, nhưng mà đó là một cái tuyệt vời cho tới khi chúng ta nhìn thấy nó. Một cái ông mà 183 cái chỉ số thông minh mà lại còn nói tôi là như vậy đó. Trong 4 năm, bà Kamala đã nhập khẩu biết bao nhiêu là tội phạm, những cái kẻ mà tâm thần tệ hại nhất
từ khắp nơi trên thế giới, từ Venezuela, từ Congo, và bà ấy cho pháp xếp chúng nó được ở tới chúng ta một cách tử tế, tốt đẹp trong cái cộng đồng. Tới ngày 5 tháng 11 thì cái chuyện đó sẽ chấm dứt. One of the deadliest and most vicious migrant gangs said nice people. The only thing nice about them, they make our criminals look like nice people. Cái bọn mà gangster mà M16, 13 đó là nó còn làm cho những cái gang ở trong những cái bọn băng đảng trong nước Mỹ trở thành hiền hậu. Really? Check out the front page of the New York Post today. They've taken over Midtown Manhattan. But one of the deadliest and most vicious migrant gangs that Kamala has imported into our country is the savage Venezuelan prison gang known as Tren de Aragua. Have you heard of them? Cái băng tên là Tren de Aragua là một cái băng đảng ở Venezuela mà bà Kamala Harris đã nhập vào đất nước chúng ta. Họ đi vào khắp 50 tiểu bang. Họ chiếm vào những cái chung cư. Open borders, deadly consequences. Border crisis. Record high crossings are putting a strain on cities across America. It is a full-blown. Đó là những cái cảnh mà họ cho rằng là đã đi vào nước Mỹ và tạo ra những cái tội ác á. Và chính phủ của bà Kamala đưa họ vào những cái chương trình. 13.000 bọn tội phạm được thả vào đất nước này. Kayla's murderer was apprehended by Border Patrol crossing illegally into the U.S. Kayla's murderer had been improperly released into the United States. Abolish ICE. Yeah, we need to probably think about starting from scratch. An Afghan national is in custody today after being accused of plotting an election day terrorist attack. The suspect entered the U.S. on a special immigrant visa. More than a dozen people suspected of being Tren de Aragua gang members right here in San Antonio. Bao nhiêu là gang đi vào San Antonio, Texas. The illegal immigrant suspect, who cops say committed the heinous murder, is a Venezuelan national. And was paroled and released into the country by the Biden administration. Two men investigators say are in the country illegally from Venezuela are charged with capital murder and the death of Jocelyn Nungaray. Court documents suggest a group of men arrested for beating and robbing a Dallas woman last month are members of a Venezuelan street gang. Manuel Hernandez was booked by Colleyville police just 2 days earlier and released the day before the robbery. Ông lắc đầu với những cái thành tích đó. Đó là số 1. Cái đó đã hơn cả cái vấn đề kinh tế. Những bọn tội phạm là chiếm lĩnh cái đất nước. Cho nên ngày 5 tháng 11 sẽ là ngày giải phóng của đất nước của chúng ta. Giải phóng cái bọn đó đi. Ông xài từ ngày giải phóng. Cảm ơn. Thật là đáng buồn. Đây là một cái thời kỳ bất hạnh. Bà ấy đã chấp nhận cho hàng triệu kẻ như vậy vào đất nước của chúng ta. Chúng ta sẽ tìm cách trục xuất họ ra. Đó là những cái điều mà rất là khó khăn để mà sẽ sửa chữa đó. Nhưng mà chúng ta phải sửa chữa. 425 người tên mà gọi là bị kết án rồi còn thả vào đây nữa. Họ buôn người phụ nữ vào đây. Ngay ở Georgia này có một cái nạn nhân là người sinh viên y tá.
And after months of prodding him, Biden couldn't pronounce her name. He said Lincoln Riley, and Lincoln Riley is the football coach. And this was in Congress, couldn't even get the name right. Lincoln was a brilliant young student. Lincoln là một sinh viên sáng sủa. Sinh viên y tá bị giết một cách thảm hại bởi một tên tội phạm là di dân bất hợp pháp. Họ được đưa vào đất nước và thả vào đất nước chúng ta bởi bà Kamala Harris. Ngài đi vào ngay. Và anh của hắn cũng ở trong Georgia một cách bất hợp pháp, giết một cách thảm khốc những cái người khác. Và một tên khác cũng là bà Kamala xả vào ở Tennessee, bóp cổ chết người khác. He had a prior arrest record in the United States, was shielded deportation by the horrible laws, rules, and regulations of Kamala. I can't believe how they allowed this country to become like this. Tôi không thể tưởng tượng nổi, không thể tin nổi tại sao họ để cái đất nước này trở thành như vậy. Và trở nên càng ngày càng tồi tệ. They're petrified that this is going to happen to them. The governor of Colorado is a radical left Democrat. Ông thống đốc của Colorado cũng là người cực tả. Ông ấy không có bước làm cái gì cả. Chúng tôi cũng yêu Ohio. Chúng ta đang dẫn đầu ở Ohio rất là cao. Một cái nơi đẹp, nhỏ nhắn. 32.000 tội phạm bất hợp pháp vào trong đó. Họ gọi là chiếm lĩnh luôn cả những cái trường học, phải cần những cái người mà thông dịch viên cho họ. Đi vào bệnh viện thì không có đủ tại vì nó quá tải. Họ muốn gọi là giả vờ như là lịch sự, tốt đẹp một cách chính trị thôi. 50,000 people, all of a sudden they have 32,000. They've almost doubled the size. Tự nhiên mà như là nhân gấp đôi cái dân số từ 32 thành 50.000 chẳng hạn, từ những cái người như vậy thì làm sao kiểm soát và đối phó được. I will rescue every town across America that has been invaded and conquered. They've conquered. Tôi sẽ cứu lại tất cả những cái thành phố đã bị chiếm lĩnh như vậy. Chúng ta sẽ bỏ bọn đó vào tù hoặc là tống khất nó đi ra khỏi nước chúng ta. We don't want to have to pay for the cost, so we'll ideally bring them back to their country. When I first came into the White House, a general came up. I said, General, I want to get MS-13 gangs. They're the worst. Khi mà tôi vào Nhà Trắng, tôi có nói với ông tướng đó là chúng tôi muốn tống xuất cái bọn MS-13 đó đi. Họ nói rằng là ông Obama đã không có mang ra họ ra khỏi được, không trục xuất họ được. They wouldn't let the buses through, and they gave up. Years ago, they gave up, and I said to the general, I want them out. Nhưng mà tôi nói với ông tướng là tôi muốn họ đi ra khỏi. And they said the countries. I won't embarrass them because I know the presidents very well, and they're very streetwise, very smart people. And I said, how much aid do we give those three countries? Sir, we give them $750 million.
Tôi nói rằng là tôi nói chuyện với các tổng thống kia đó, tôi hỏi là chúng ta đã cho họ bao nhiêu tiền, nói 750 triệu mỗi năm. Tôi nói với họ rằng là hãy lấy lại những cái người này, nhận lại người này, nếu không là sẽ không còn được cái sự giúp đỡ đó nữa. Và ngày hôm sau thì tất cả những cái lãnh đạo của đất nước đó gọi cho tôi. Tôi nói rằng là chắc có cái gì là hiểu lầm. Tôi nói không có gì hiểu lầm hết á. Tôi chế đại được cái tên luôn. We can use Pocahontas and other people. But I said, listen, I said, you wouldn't take them back. Tôi nói rằng nếu mà không mang họ đi, không nhận họ lại. Họ nói rằng là không, chúng tôi rất là vui để nhận họ lại. Hãy cho chúng tôi nhận họ lại. Và tôi đã gửi họ đi và họ phải nhận lại một cách dễ dàng. So we send them out of our country, and if they come back into our country, it's an automatic 10 years in jail with no possibility of. Và tôi đã gửi họ đi ra ngoài. Nếu mà họ quay lại thì tự nhiên sẽ bị 10 năm tù. And you don't hear these ideas from anyone else. Và mọi người cũng không có nghe được cái ý tưởng này từ ai khác đâu. Chỉ cần một chút xíu gọi là lý lẽ thôi đó, phải làm như vậy rồi. Và chúng ta sẽ có cái lệnh tử hình cho những người nào mà đã giết người của nước Mỹ mà là những người di dân bất hợp pháp vào đây mà giết người. Kamala's migrant invasion, and that's what it is also devastating our great African American community. Stealing American jobs. Những cái người mà di dân bất hợp pháp vào là làm khủng hoảng những cộng đồng người da đen, lấy đi những cái công việc của người Mỹ. Những cái cộng đồng người da đen, người da màu là bị ảnh hưởng. Những người họ đã đi làm nhiều năm ở trong các cái nhà máy, nhưng mà bây giờ là không bị thất nghiệp vì những người di dân bất hợp pháp lấy cái job của họ, cái công việc của họ. Ai bảo bầu cho bà Kamala thì rõ ràng là họ làm hủy hoại bạn rồi. I don't think that Rusty would be here today if it wasn't for the farmer's dog. He was always a driver. Đó là một cái câu chuyện lớn. People that have been here for years, they've done a good job. They've got their family. Now all of a sudden one day they don't have a job anymore. Những người mà họ ở đây làm việc chăm chỉ và tự nhiên tới một ngày đó mà họ mất cái công việc của họ đi. Thất nghiệp. Các cái cộng đồng người da đen, người da màu, người Hispanic bị ảnh hưởng. Virtually 100% of all of the jobs created in the last year have gone to migrants. I don't know if anybody. Gần như 100% công việc đã đi vào cho những người di dân bất hợp pháp. Which made their numbers look better, but they don't count really. They're bounce back jobs. Those are jobs that we had. We had the greatest economy in history. We had to take a pause for the pandemic. We did a good job on that. And then the people call it bounce back. It's standard, a very standard phrase. Chúng ta đã từng có cái nền kinh tế rất là tốt rồi bị Covid một chút xíu xong rồi chúng ta lại quay trở lại đó. One of those jobs was taken by a migrant under Trump. Americans will always come first. Take a look. Dưới thời ông Trump, luôn luôn nước Mỹ, người Mỹ sẽ đứng đầu. There is not a thing that comes to mind. I stood there on the tarmac watching you check your watch. The chaotic and deadly U.S. evacuation from Afghanistan stunned Americans and the world and cost the lives of 13 U.S. soldiers. Would you have done something differently? There is not a thing that comes to mind. More than 13,000 illegal immigrants convicted of murder. 13.000 di dân bất hợp pháp bị kết án là phạm tội giết người.
on a special immigrant visa. Gut-wrenching new details in the murder of Georgia nursing student Laken Riley. The illegal immigrant suspect, who cops say committed the heinous murder, is a Venezuelan national who crossed the unsecured southern border back in 2022. Two men investigators say are in the country illegally from Venezuela are charged with capital murder and the death of Jocelyn Nungaray. A fifth illegal immigrant accused of attacking two New York City police officers. Những người di dân bất hợp pháp phạm tội, tấn công và giết người ở đây. There is not a thing that comes to mind. Only 18% say the economy is in excellent or good condition. US inflation has hit a new 40-year high, increasing by 9.1% over the financial year. The cost of homes have spiked. Home buyers need to earn 80% more than they did in 2020 to afford a house. Were you the last person in the room? Yes. So she would do nothing different. Bà ấy sẽ không làm gì khác hết. Một cái chính phủ tệ hại nhất trong lịch sử của chúng ta, còn tệ hơn Jimmy Carter nữa. His administration, by comparison, is brilliant. So he's happy. He's an old guy now, but he's a happy man. Just this week, I was proud to receive the official and unanimous endorsement of America's Border Patrol agents. Tuần này là tôi đã được ủng hộ một cách tuyệt đối bởi những cái tổ chức tuần tra biên giới. And I was also honored to receive the endorsement of the Fraternal Order of Police, something they don't do. Và kể cả cái tổ chức cảnh sát. But they said we have no choice. Họ nói rằng họ không có cái lựa chọn nào khác. Những cảnh sát trên toàn quốc. Nhưng mà ông Biden thì bị mất đi cái chức của ông, mất đi cái quyền tranh cử của ông. Ông ấy cũng nổi giận lắm. Tôi nghĩ ông ấy còn thích tôi nhiều hơn là thích cái bà ấy nữa. Ông Biden. Ông ấy thích tôi còn hơn bà ấy mà. Chúng ta sẽ lập lại trật tự ở nước Mỹ này, luật pháp ở nước Mỹ này. Tôi muốn mọi người ra đi bầu. Chết, chỉ đi ra và bầu đi. Chúng ta cũng có sự tham gia của những người rất là tuyệt vời, bạn bè của tôi ở đây nè. Ông Governor đứng dậy đi. Members of Congress, Mike Collins. Mike, great guy, tough guy. Tough guy, we're not playing, you don't play games. Một thành viên của Hạ viện, một tay cứng rắn. Nobody could do like that. Thanks, Mike. Somebody that's been unbelievable at searching out really bad, sick politicians on the other side. He was accused of he walked in with a couple of young constituents to show him the Capitol, as I remember it, and they accused him of showing in Russia's what? And he became, instead of most people, they say, oh, please, he became the opposite, indignant and wild, and he has done some job on the committee. Barry Loudermilk. We love you, Barry. Ông Barry Loudermilk của chúng ta yêu ông ấy. Tôi còn nhớ cái chuyện đó nữa mà. And the parents, they were Russian. These people are sick. And all it did is made him angry. And you have done some job, so we appreciate it. A man that we've said hello to, that you've experienced. He's got a big future. He's a fantastic guy and a friend of mine, Byron Donalds. Byron, thank you. Byron Donald. A very strong, smart person, a woman who is amazing, actually, to me. She's really amazing. Marjorie Taylor. Một người phụ nữ tuyệt vời nữa. And another warrior who's always been with us, Rich McCormick. Rich McCormick, một chiến binh với chúng ta. Thank you, Rich. Cảm ơn Rick. And a really
Và một người đàn ông rất tốt, được tôn trọng bởi mọi người. Và ông Doug, thank you, cảm ơn. Và một cựu thượng nghị sĩ, Kelly Loeffler. Good job. The next congressman from Georgia's 3rd Congressional District, he's worked with me since like 2015, before 16. And everybody, after they got to know him, they said, could we use him too? He was, there was nobody like him. He's going to be a congressman. I think he always wanted to be a congressman. And when the seat came up in his district where he grew up, I said, go ahead. And did he win? Man, did he win? Và ông ấy đã muốn cái chức thượng nghị sĩ đó. Ông hỏi tôi nói, hãy tới đi, làm tới đi. Và thực sự là ông đã thắng. There he is. Và ông ấy đó. There he is. Is he a natural or what? Ông ấy thật là tự nhiên phải không? Everybody loves this guy. Ai cũng thích ông này hết. Not my thing either, but I love him. He is a special character, that one. Are you enjoying it, Brian? Good. See, he's got the word. He got the whole deal. He's good. He's going to be good for a long time. Your Insurance and Safety Fire Commissioner, John King. Thank you, John, very much. John King, cảm ơn. Thank you, John. Thank you, John. Public Service Commissioner, Bubba McDonald. Bubba McDonald. A very special state senator. I just met his daughter. You know, believe it or not, I was at another place 2 hours ago. I've been doing this. Một người thượng nghị sĩ cũng đặc biệt nữa, tôi mới gặp con gái của ông ấy. Can you believe it? 42. But 2.5 hours ago, I was at another little different part of your state, and this beautiful young woman said, "My father is Brandon Beach." And I'm much more impressed with him now than it was 2.5. This guy is such a great patriot. State Senator Brandon Beach. Thank you. Brandon Beach. And your daughter is fantastic. She was so proud of you. Con gái của ông thật là tuyệt vời. Cô ấy rất là hãnh diện vì ông. Ông có một cô con gái tốt. Georgia GOP Chairman Josh McCoon, and he is good. Ông đọc tên từng vị khách một. So Josh, stand up for. How the hell are we doing well? Are we doing as well as I'm hearing? Chúng ta đang làm tốt như là tôi đã được báo cáo hay không? And we're no longer in poll territory, right? We're in territory of like votes coming in. You know, we're not really looking so much at polls anymore. The votes are coming. Chúng ta không còn phải thời giờ để mà ngó vào mấy cái bảng thăm dò nữa, mà đây là cái lúc mà đi bầu, bỏ phiếu. Thank you, Josh. I appreciate it. A woman who I've known for a long time, and she's always been there for us. She's a special woman, very religious person. Every time she sees me, she prays. And I say, from you, I accept that, and I will always accept it. Alveda King. Thank you, Alveda. Thank you. Good genes. She's got very good genes. Beautiful genes. And a friend of mine, one of the most successful business people in the country, a great developer from Florida. Và một người bạn rất thành công của tôi từ Florida. He's become, I think he loves politics, but he wants to just make sure we all do well. That's all he wants. Tôi nghĩ rằng ông ấy cũng thích chính trị lắm, nhưng mà ông ấy muốn chúng ta ở đây làm được tốt. Thank you, Steve. Cảm ơn Steve. Thanks, Steve. So here are the facts. Kamala Harris is a đây là dữ kiện đây. Marxist, rated even worse. Bà Kamala Harris là cực tả Marxist. Elizabeth Warren, that's Pocahontas. Remember, her mother said she's Indian. Why? Because she's got high cheekbones. That was the reason. So I immediately called her Pocahontas. And that was the end of her. She was leading in the presidential race, you know. And I don't think she likes me too much. But the mother said she had high cheekbones, and I said Pocahontas. And then all the hell, the world. Ông kể về một người phụ nữ khác, Pocahontas, là một người cũng đảng Dân Chủ, mà ông đang so sánh với bà Kamala Harris. Bà ấy là một người đã từng được gọi là cực tả, thì ông nói là bà Kamala Harris còn cực tả hơn bà Pocahontas này nữa. But she was happy. She said, "This proves I'm an Indian."
Bà ấy đã từng nói là bà ấy là người da đỏ. Và tôi đã làm cho bà ấy chấm dứt cái cuộc đua tổng thống của bà ấy. Bà Kamala hủy hoại nền kinh tế của chúng ta. Và ai mà đã từng là muốn cắt giảm ngân sách của cảnh sát chừng một tuần lễ thôi là đủ, là không còn là đáng là tổng thống nữa. Medicare, she wants to raid Medicare. That's what they're going to do. Raid Medicare, Social Security. She wants to ban fracking as California. Bà ấy là muốn cắt Medicare, muốn cắt ngân sách, cắt luôn cả làm cho cái việc mà là hiếp dâm người chết mà cũng không có được, không bị là tội phạm nữa. Bà ấy muốn làm cho miễn phí là cho những người mà muốn thay đổi giới tính ngay trong tù. Trong cái lý lịch của bà ấy nói rõ là đã từng làm ở trong McDonald's, nhà hàng á. Để mà kết luận thì chúng ta với cái lá phiếu quý vị, chúng ta sẽ cứu rỗi nước Mỹ này. Sẽ dạy cho trẻ con của chúng ta biết kính trọng đất nước này, quý trọng đất nước này. Cắt giảm thuế, cắt lạm phát, tăng lương. Chúng ta sẽ làm tiếp như vậy. Chúng ta sẽ không có bị lạm phát nữa. Chúng ta sẽ được tăng trưởng. Chúng ta sẽ sản xuất tại nước Mỹ và mua của đồ nước Mỹ mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Sẽ cắt đi cái chuyện mà thế giới cướp cái công việc của nước Mỹ này. Sẽ chấm dứt chiến tranh Ukraine, chấm dứt cái sự lộn xộn ở Trung Cận Đông. Sẽ cho cảnh sát cái sự ủng hộ cho cảnh sát để mà làm việc của họ. Chúng ta phải lo lắng cho lực lượng cảnh sát của chúng ta. Khi mà chúng ta cho họ cái quyền lực thì họ sẽ làm được cái công việc tốt, công việc của họ. They do something that's good and they lose their family, they lose their pension, they lose their house, they lose everything. Now we're going to indemnify them if they're right, and we're going to find that most of them, they're going to right. And you know, you always have bad apples. It's a shame. It's a horrible thing. But sometimes you have to just say, but we always have bad apples, and we'll do everything we can to get those bad apples the hell out. Chúng ta phải làm sao mà loại bỏ những cái trái táo hỏng ra. Đó tại sao mà đất nước chúng ta đã phải đầy tội phạm như vậy đó. Chúng ta sẽ xây dựng cái hệ thống phòng thủ cả nước Mỹ, mà sẽ làm tại nước Mỹ. Chúng ta sẽ để lá cờ nước Mỹ lên trên hành tinh hỏa tinh rất là sớm. Ông Elon hãy bắn cái tên lửa đó lên đi. I said, when are you sending that? Very soon. I'm just about ready to send it. It's like, you know, it's like sending a bus for him. We will rebuild our cities, including our capital in Washington D.C., making them safe. Chúng ta sẽ xây dựng lại những cái thành phố chúng ta, bao gồm luôn cả cái thủ đô Washington. We will do this. Critical race theory
Bọn cực đoan giới tính sẽ ra khỏi cái trường của chúng ta ngay lập tức. Sẽ bắt buộc nam không được chơi trò chơi nữ, trò thể thao nữ. Sẽ bảo vệ quyền tự do tôn giáo, tự do ngôn luận, tự do sử dụng súng theo cái tu chính án số 2. Sẽ bảo vệ cái quyền sử dụng súng 100%. Sau bao nhiêu năm phải lo cho nước khác, bây giờ chúng ta sẽ lo cho cái biên giới của chúng ta. Chúng ta phải bảo vệ đất nước của chúng ta. Xóa đi những cái thành phố gọi là dung chứa tội phạm. Không còn những cái thành phố dung chứa đó nữa. Đặt công dân Hoa Kỳ lên hàng đầu. Những người mà dân trả thuế của nước Mỹ hàng đầu. Những cái cộng đồng Hoa Kỳ, cộng đồng người Mỹ đứng đầu. Cho tụi cộng sản, tụi Marxist, tụi gì đứng chót. Từ Augusta sang Atlanta, những người yêu nước Hoa Kỳ đã đổ máu rồi. Chúng ta đứng trên những cái vai của những người hùng Hoa Kỳ. Chúng ta Chúng ta đã từng thắng 2 cuộc chiến, lo cho quyền và coi như là tự do của chúng ta. Chúng ta sẽ không bị chiếm hữu bởi. Chúng ta sẽ chiến thắng bọn kẻ thù. Chúng ta sẽ là một nước hãnh diện một lần nữa, mạnh mẽ hãnh diện một lần nữa. Mọi người sẽ được thịnh vượng. Mỗi ngày sẽ được có nhiều cơ hội và hy vọng. Muốn để cho chuyện đó xảy ra, chúng ta phải chiến thắng bà Harris một lần và tất cả. Chúng ta phải làm thắng một cách quá lớn để mà có thể bị gian lận. Bầu cử sớm đã bắt đầu rồi đó. Mọi người hãy ra để bầu. Ngay ngày mai, bất kể là chúng ta đã bị bỏ quá xa bởi cái sự lãnh đạo tệ hại như vậy. Với cái sự giúp đỡ của mọi người từ đây tới ngày bầu cử, chúng ta sẽ mang lại cái đất nước của chúng ta. Không ai có thể ngăn cản lại được chúng ta được nữa. Cùng với nhau chúng ta sẽ chiến đấu và chiến đấu. Đám đông lên tiếng chiến đấu. Xin cảm ơn. Chúng ta sẽ phải ra để bầu, chiến thắng. Chúng ta có thể kêu chiến thắng nhưng mà không ăn thua gì cả.
Chúng ta mà không chiến thắng là nó hết rồi. Không thể để chuyện đó xảy ra. Ngày 5 tháng 11 sẽ là quan trọng nhất trong lịch sử của chúng ta đó. Sẽ làm cho đất nước chúng ta hùng mạnh trở lại. Chúng ta sẽ làm cho đất nước Mỹ mạnh khỏe trở lại. Làm cho nước Mỹ khỏe khoắn trở lại. Mạnh mẽ trở lại. Hãnh diện trở lại. An toàn trở lại. Và chúng ta sẽ làm cho đất nước Mỹ vĩ đại trở lại. Xin cảm ơn mọi người. Hãy ra bầu. Xin cảm ơn và Thượng Đế sẽ chúc lành cho mọi người. Đó là bài nói chuyện của ông Trump. Tương đối là bắt đầu trễ cho ngày hôm nay. Những cái thông điệp tương đối là cũng tương đồng với những buổi rally khác.